Câu chuyện chưa kể của Triệu Lệ Dĩnh và người đàn ông đáng nhớ nhất trong đời cô. Mỗi khi bước ra khỏi sân khấu, Triệu Lệ Dĩnh thường im lặng thật lâu, không phải vì mệt mỏi, mà bởi cô cần thời gian để trở lại với chính mình, người phụ nữ bình thường, không phải minh tinh, không phải nữ chính hoàn hảo trong mọi kịch bản. Đêm ấy, sau một buổi quay dài, cô ngồi trong phòng hóa trang vắng lặng, nhìn vào gương. Ánh đèn phản chiếu đôi mắt trong veo, nhưng sâu trong đó là những câu chuyện chưa ai biết, những điều mà cô từng giữ kín suốt nhiều năm qua. Có người từng hỏi trong đời cô, ai là người khiến cô không thể quên, cô chỉ cười, không ai cả, mà cũng có, bởi vì người đàn ông ấy, dù đã rời xa, vẫn như một nốt nhạc nhỏ còn ngân mãi trong tim cô, âm thanh của thanh xuân, của yêu thương và cả những điều dang dở. Ngày đầu tiên họ gặp nhau, không có tiếng sét ái tình, cũng chẳng có kịch tính như trong phim, chỉ là hai con người cùng bước vào trường quay, cùng đọc kịch bản, cùng cười vì một cảnh quay lỗi. Triệu Lệ Dĩnh khi đó vẫn là cô gái nhỏ bé, giản dị, ánh mắt trong sáng, luôn cúi đầu chào mọi người, còn anh người đàn ông ấy lại mang dáng vẻ trầm ổn, lịch thiệp, có nụ cười ấm như nắng đầu đông. Họ không biết rằng, chính buổi sáng hôm đó sẽ mở ra một chương dài nhất trong cuộc đời cả hai. Anh không tán tỉnh cô bằng lời hoa mỹ, mà bằng ánh nhìn dịu dàng khi cô mệt, bằng cách đưa cho cô chai nước giữa trường quay, bằng những câu nói giản dị, em đừng lo, cảnh này anh sẽ quay cùng em đến khi nào ổn thì thôi. Cô không phải người dễ rung động, nhưng trái tim vẫn khẽ rung lên như cơn gió lướt qua mặt hồ tĩnh lặng. Không ai biết chính xác họ bắt đầu yêu nhau từ khi nào. Có thể là sau một buổi quay mưa rả, khi anh lấy khăn lau tóc cho cô, cũng có thể là lúc cô trượt chân ngã, anh vội vàng đỡ lấy mà không kịp nghĩ. Tình yêu của họ đến nhẹ nhàng như hơi thở, không ồn ào, không phô trương, nhưng rõ ràng và thật. Anh gọi cô là người nhỏ bé nhưng có trái tim lớn. Cô gọi anh là người đàn ông dịu dàng nhất trong cơn giông. Họ cùng đi ăn khuya, cùng chia sẻ những ước mơ, cùng cười khi nói về tương lai. Khi ấy, Triệu Lệ Dĩnh tin rằng có những người không cần hứa hẹn, chỉ cần nhìn nhau cũng hiểu lòng nhau. Rồi một ngày, họ nắm tay nhau bước vào lễ đường, giữa hàng triệu ánh đèn và lời chúc phúc. Đó là ngày Triệu Lệ Dĩnh thấy mình hạnh phúc nhất, không phải vì váy cưới lộng lẫy, mà vì bên cạnh cô là người cô tin tưởng tuyệt đối. Những tháng ngày sau đó là chuỗi thời gian dịu êm, buổi sáng anh pha cà phê, cô nấu bữa sáng, buổi tối cùng nhau xem phim, cười ngả nghiêng trước những đoạn hài hước, rồi đứa con đầu lòng ra đời, kết tinh của tình yêu và bao ước mơ dang dở. Khi bế con trong tay, anh khẽ nói, anh muốn con lớn lên giống em, mạnh mẽ và tử tế. Cô mỉm cười, nhưng cũng lo sợ, vì trong sâu thẳm, cô hiểu cuộc sống của hai người nổi tiếng chưa bao giờ dễ dàng. Không ai muốn nói đến hai chữ chia ly, nhưng có những ngày, tình yêu dù còn, sự thấu hiểu lại dần cạn kiệt. Lịch trình bận rộn khiến họ hiếm khi gặp nhau, những cuộc gọi ngắn ngủi, những tin nhắn vội vàng, dần trở thành khoảng lặng đáng sợ. Rồi một ngày, họ ngồi đối diện nhau, không còn cãi vã, không còn nước mắt, chỉ có im lặng. Anh nói, có lẽ, anh và em cần thời gian. Cô gật đầu, dù trái tim vỡ nát, để hiểu rằng yêu không phải lúc nào cũng giữ được nhau. Họ chia tay trong yên lặng, không lời đổ lỗi, không hận thù. Chỉ là hai con người từng yêu sâu đậm, giờ học cách bước tiếp một mình. Sau chia ly, Triệu Lệ Dĩnh trở lại với công việc, với phim trường, với cuộc sống bận rộn. Nhưng đôi khi, giữa một cảnh quay buồn, ánh mắt cô vẫn khẽ lay động khi nghe ai đó nhắc đến tên anh. Có đêm, khi nhìn con ngủ, cô bật khóc, bởi trong khuôn mặt bé nhỏ ấy, cô thấy hình bóng người cha người từng nắm tay cô qua những năm tháng tươi đẹp nhất. Cô từng viết trong nhật ký, người ta nói, ký ức rồi sẽ phai, nhưng có những ký ức không phai, vì nó được khắc bằng yêu thương, không phải bằng thời gian. Một năm sau, họ gặp lại nhau trong một sự kiện, không ánh đèn chói lóa, chỉ có hai ánh mắt giao nhau, bình thản và ấm áp. Anh khẽ nói, em vẫn ổn chứ? Cô gật đầu, cười nhẹ, em ổn, cảm ơn anh. Khoảnh khắc ấy, họ hiểu rằng không cần quay lại, chỉ cần không còn tổn thương. Tình yêu đôi khi không phải là ở bên nhau mãi mãi, mà là khi nhìn nhau, vẫn thấy lòng mình dịu dàng. Khi được hỏi lại, Triệu Lệ Dĩnh nói trong một buổi phỏng vấn, người khiến tôi nhớ nhất không phải vì anh ấy hoàn hảo, mà vì anh ấy khiến tôi hiểu thế nào là yêu thật lòng. Cô kể, anh là người đầu tiên khiến cô tin rằng mình xứng đáng được yêu, là người dạy cô cách tha thứ, cách giữ lại sự dịu dàng ngay cả khi tan vỡ, và là người, dù không còn đi cùng, vẫn ở lại trong trái tim như một ngọn đèn nhỏ soi sáng những ngày cô yếu mềm nhất. Giờ đây, khi đã là người phụ nữ trưởng thành, Triệu Lệ Dĩnh không còn tìm kiếm tình yêu rực rỡ, mà chỉ mong một cuộc sống bình yên, bên con, và được làm điều mình yêu. Nhưng trong những đêm yên tĩnh, khi nghe bản nhạc cũ vang lên, cô vẫn khẽ mỉm cười, nhớ lại giọng nói quen thuộc, bàn tay ấm áp và câu nói từng làm cô rơi nước mắt. Anh yêu em không phải vì em là Triệu Lệ Dĩnh, mà vì em là chính em. Triệu Lệ Dĩnh từng nói, mỗi người đi qua đời mình đều để lại một dấu vết. Có người khiến ta đau, có người khiến ta mạnh mẽ, nhưng có một người, chỉ cần nhớ đến, ta sẽ thấy lòng mình nhẹ nhàng.
Người đàn ông đáng nhớ nhất đời cô không phải người ở bên cuối cùng, mà là người đã giúp cô hiểu thế nào là tình yêu chân thành, dù chỉ một lần, cũng đủ cả đời để biết ơn. Có những người bước qua đời ta không để lại vết thương mà để lại một mùi hương, mỗi khi nhớ lại, vẫn khiến lòng dịu đi, như thể mùa xuân chưa bao giờ rời xa. Đêm nay, Bắc Kinh trở gió, gió thổi qua khung cửa sổ, mang theo hương hoa nhài nhẹ nhẹ, khiến lòng tôi bất giác xao động. Trên bàn là tờ giấy trắng, tôi đã nhìn nó thật lâu, muốn viết điều gì đó, nhưng ngòi bút cứ run rẩy mãi. Có lẽ đã đến lúc tôi cần viết cho anh người từng đi qua cuộc đời tôi như một bản nhạc buồn nhưng đẹp, một bức thư không có người nhận nhưng có đầy đủ những điều mà trái tim tôi vẫn giữ kín suốt bao năm qua. Nếu có thể quay lại, tôi muốn gặp lại anh, không phải trong lễ đường, không phải giữa ánh đèn, mà là trong một buổi chiều yên bình nào đó, khi chúng ta chỉ là hai con người bình thường. Tôi muốn nói rằng cảm ơn anh vì đã từng chọn em, dù chỉ trong một quãng đời ngắn ngủi. Tôi sẽ không hỏi vì sao anh rời đi, vì giờ tôi hiểu đôi khi chia ly không phải vì hết yêu, mà vì cả hai đã đi quá xa, không còn nhận ra mình trong mắt người kia. Nếu có thể quay lại, tôi muốn nắm tay anh lần nữa, không phải để giữ, mà để nói lời tạm biệt một cách dịu dàng hơn. Ngày chúng ta chia tay, tôi đã không khóc trước mặt anh, tôi chỉ im lặng, cúi đầu, sợ rằng nếu nhìn vào mắt anh, tôi sẽ không thể nói được lời nào. Nhưng khi cánh cửa khép lại, tôi đã khóc như một đứa trẻ. Không phải vì trách anh, mà vì tôi biết chúng ta thực sự đã mất nhau. Có nhiều đêm, tôi tự hỏi nếu khi ấy em nói rằng em cần anh, liệu mọi chuyện có khác? Nhưng rồi tôi hiểu những gì tan vỡ, đôi khi không phải do thiếu yêu thương, mà là vì cả hai đều không biết cách giữ yêu thương ấy. Tôi nhớ giọng nói của anh khi gọi tên tôi, nhớ cách anh cười khi thấy tôi vụng về, nhớ những buổi tối cùng ăn cơm, cùng nói về bộ phim mới, nhớ cả những cái ôm ngắn ngủi trong hành lang tối. Nhưng tôi không muốn làm lại, vì nếu quay lại, có lẽ chúng ta vẫn sẽ đi cùng một lối mòn, vẫn sẽ tổn thương nhau như trước. Tôi chỉ muốn giữ lại anh trong ký ức nơi anh mãi dịu dàng, còn tôi vẫn còn đủ dũng cảm để yêu. Anh biết không, con trai của chúng ta lớn nhanh lắm. Thằng bé có đôi mắt giống anh, và nụ cười giống tôi. Mỗi lần nó cười, tôi thấy lại cả tuổi trẻ của mình và cả hình bóng anh trong đó. Nó hỏi, mẹ ơi, sao mẹ và ba không ở chung nhà? Tôi chỉ khẽ xoa đầu con, rồi nói, vì mẹ và ba bây giờ là bạn của nhau, và bạn bè cũng có thể yêu thương nhau, chỉ là theo cách khác. Tôi không muốn con lớn lên với ký ức buồn, nên tôi vẫn kể cho con nghe rằng ba là người dũng cảm, tử tế, và luôn yêu thương mẹ. Vì dù thế nào, đó cũng là sự thật, anh đã từng yêu tôi, thật lòng. Người ta bảo khi một người khiến ta vừa cười vừa khóc, đó là người đáng nhớ nhất, và anh chính là người như thế trong đời tôi. Anh đã dạy tôi biết cách tin, cách mở lòng, cách yêu mà không toan tính, và khi mọi thứ kết thúc, anh lại dạy tôi cách mạnh mẽ để buông tay. Không ai muốn nhắc lại quá khứ, nhưng nếu không có quá khứ ấy, sẽ chẳng có một Triệu Lệ Dĩnh hôm nay kiên định, bình thản, và biết trân trọng từng khoảnh khắc nhỏ bé trong đời. Có những đêm tôi mơ thấy anh, không phải trong khung cảnh xa hoa, mà là giữa một khu chợ nhỏ. Anh và tôi đi mua rau, nói chuyện vu vơ, như chưa từng có những năm tháng sóng gió. Tỉnh dậy, tôi bật cười, hóa ra lòng mình vẫn còn nhớ, nhưng không còn đau. Bởi trong giấc mơ ấy, anh vẫn mỉm cười, và tôi cũng mỉm cười. Đó là giấc mơ đẹp vì nó không cần kết thúc. Nếu một ngày nào đó anh tình cờ đọc được những dòng chữ này, tôi chỉ muốn nói em không hối tiếc, không hối tiếc vì đã yêu anh, không hối tiếc vì đã cùng anh đi qua bao năm tháng, và càng không hối tiếc vì đã từng rơi nước mắt vì anh. Vì nhờ những điều ấy, tôi mới biết rằng yêu thật lòng là như thế nào, vừa đau, vừa đẹp, vừa khiến người ta trưởng thành. Tôi không còn là cô gái ngây thơ năm nào, tôi đã học cách yêu bản thân, học cách mỉm cười dù một mình, học cách bước đi mà không cần ai dẫn lối. Nhưng trong mọi niềm vui, tôi vẫn dành một góc nhỏ trong tim để giữ lại anh người từng làm. Tim tôi run lên như buổi đầu mùa hạ. Tôi đã tha thứ cho anh, cho tôi, và cho cả những điều chúng ta không thể thay đổi. Vì đôi khi, tha thứ chính là cách yêu thương cuối cùng mà người ta có thể trao nhau. Không phải để giữ anh mãi bên mình, mà để một lần nữa được cảm nhận thứ tình yêu chân thật ấy, dù chỉ một lần, cũng đủ cho cả đời. Nếu có thể quay lại, tôi sẽ vẫn chọn bước cùng anh dưới cơn mưa đầu tiên, vẫn chọn nụ hôn đầu ngập ngừng giữa trường quay, vẫn chọn tất cả, kể cả những tổn thương, bởi vì chính anh đã dạy tôi biết thế nào là yêu mà không hối tiếc. Bây giờ, chúng ta có cuộc sống riêng, có con đường riêng, có những người bên cạnh mình. Tôi không còn mong được gặp lại anh, nhưng nếu có, tôi chỉ muốn nói một câu thật khẽ, cảm ơn anh vì đã từng đi cùng em qua những năm tháng đẹp nhất. Nếu có thể quay lại, tôi vẫn muốn gặp anh, chỉ để mỉm cười, rồi bước đi, như hai người bạn cũ, biết rằng chúng ta từng yêu nhau và thế là đủ. Có những mối tình không cần kết thúc có hậu, vì chính sự dang dở mới khiến nó trở nên bất tử. Người đàn ông ấy vẫn là một phần trong trái tim Triệu Lệ Dĩnh, nhưng không còn là nỗi đau, mà là một ký ức dịu dàng, như ánh sáng cuối ngày. Nhưng lần này em sẽ biết cách nói yêu anh nhiều hơn một chút, và biết rằng đôi khi chỉ cần yêu, không cần giữ.